em nhá. Hôm nay mình đi cầu kính Bạch Long nhá. Mộc Châu Xuân Lê nhá. Anh em nào muốn đi thì đến Mộc Châu Xuân Lê, đi rất là vui, thú vị. Có 50 một vé rồi. Yêu. Có 50 rồi à? Có 50 một vé rồi nhá các bạn nhá. Các bạn nhớ đi nhá. Rất vui và thú vị nhá. Hiểu không? Hang động rơi. Có cả dâu tây, rất nhiều dâu tây luôn. Các bạn muốn đi thì có thể mua. Có thể vào vào hái đấy. tự do luôn. Bán kiosk thì nhưng mà Các bạn ơi, cá hồi, nhà tiêu bèn, yêu cầu nhá, rất là ngon và thú thôi, vị. nói ít thôi. Ui giời ơi. Đây này, quay cái biển này này. Cầu kính Bạch Long. Đây nó đang mở thêm cái khu ngoài này. Đang xúc đất đi. Em dừng rồi. Mộc Châu Island. Ghé vào. Tiền. Chụp.